Harry Won hát tại phố đi bộ, phản ứng của Trấn Thành trong biển người gây chú ý. Trấn Thành phản ứng ra sao khi nghe bà xã hát tại nơi đông người? Trong clip, bà xã Trấn Thành xuất hiện ở giữa phố đi bộ với trang phục váy áo đơn giản, năng động. Dù bị ghi lại bằng camera thường, nhưng nhan sắc của Harry Won vẫn xinh đẹp tuyệt đối. Nữ ca sĩ đã khuấy động không gian tại khu vực này với màn trình diễn Anh Cứ Đi Đi, bản hit đình đám trong sự nghiệp của Harry Won. Mặc dù không thường xuyên đi hát, nhưng nữ ca sĩ vẫn giữ được phong độ giọng hát khá ổn định, mượt mà. Trong biển người có mặt tại phố đi bộ để thưởng thức tiết mục của Harry Won. Nhiều người cũng đã nhanh chóng nhận ra sự xuất hiện của Trấn Thành ở phía xa. Nam MC diện đồ đơn giản, đeo khẩu trang kín mặt để tránh sự chú ý từ khán giả, âm thầm đứng ở một góc để lắng nghe bà xã biểu diễn. Harry Won có lẽ cũng biết trước được sự xuất hiện của ông xã, nên ở một vài khoảnh khắc, hai vợ chồng cũng có sự tương tác với nhau khiến cộng đồng mạng thích thú. Đáng nói, nếu để ý kỹ, xuyên suốt tiết mục biểu diễn của Harry Won thì nam MC luôn chăm chú, dành sự tập trung để theo dõi màn thể hiện của nữ ca sĩ. Qua đây cũng có thể thấy được sự quan tâm mà Trấn Thành dành cho Harry Won. Dù khá bận rộn với công việc nhưng anh chàng vẫn sắp xếp thời gian đến để ủng hộ tinh thần cho nữ ca sĩ. Cách đây không lâu, mạng xã hội không ngừng râm ran việc Harry Won và Trấn Thành xảy ra trục trặc, thậm chí còn tính chuyện ly hôn. Bằng chứng là cả hai không thường xuyên xuất hiện cùng nhau, không đăng ảnh chung và cũng như không trò chuyện ngọt ngào trên mạng xã hội như trước kia. Tuy nhiên, ngay sau đó cả hai cũng đã có những động thái nhằm phủ nhận những tin đồn thất thiệt được lan truyền trên mạng xã hội. Đặc biệt, với màn hát hò vô cùng tình cảm lần này của đôi vợ chồng nổi tiếng cũng đã phần nào chứng minh được mức độ hạnh phúc trong cuộc sống hôn nhân ở thời điểm hiện tại. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video, đừng quên nhấn đăng ký để ủng hộ đội ngũ kênh. Hẹn gặp lại trong các video trước theo.